quay trở lại với Lisa Channel và hôm nay chị có một quyển sách mới nữa nè, một màu hồng rất là dễ thương. Chị có một cô nàng búp bê nè và chị có cả một ban trang điểm đây, có rất là nhiều đồ trang điểm luôn và một tủ quần áo rất là dễ thương nè. Hai ly kem cùng với một ghế sofa và bây giờ chị sẽ bắt đầu chơi với cô nàng búp bê màu hồng này nhé. Thấy cô nàng búp bê và quyển sách này như thế nào nè, có dễ thương không? Và hãy bình luận ngay bên dưới video cho chị biết với nha. Và bây giờ chị sẽ hướng dẫn cho các em cách làm nhé. Chúng ta sẽ in ra và các em hãy bình luận ngay bên dưới để chị gửi file cho các em in ra nè. Sau đó chúng ta sẽ cắt ra và được giống như của chị nè. Và rồi chúng ta sẽ sử dụng những trang bìa này. Chúng ta sẽ ghép những đồ dùng theo từng trang nha. Đầu tiên chúng ta sẽ đến với phòng ngủ nè.
Đối với những trang còn lại chúng ta cũng sẽ làm tương tự như vậy nha. Các em sẽ lựa những đồ dùng của từng căn phòng ra nè. Sau đó thì chúng ta sẽ sử dụng băng keo trong và băng keo hai mặt để dán vô nha. Tiếp theo chính là căn phòng có một bàn trang điểm rất là dễ thương nè. Đây chính là căn phòng có tủ quần áo. Bây giờ chúng ta sẽ cùng kiểm tra lại những trang chúng ta đã gắn xong vừa rồi nha. Và chúng ta có tất cả là 6 trang nha. Bây giờ thì các em sẽ sử dụng băng keo trong và sắp xếp những cái trang sắc theo sở thích của mỗi người nha.
chính là chúng ta sẽ dùng hồ dán nè để dán những cái trang này lại với nhau. Và như vậy là chúng ta đã hoàn thành xong quyển sách rồi. Và cuối cùng chị đã hoàn thành xong quyển sách rồi nè. Cực kỳ đơn giản đúng không? Và bây giờ thì tới lượt các em hãy làm ngay cho mình thêm một quyển sách mới nữa nha. Và các em ơi, hãy bình luận ở ngay bên dưới video để cho chị biết là chúng ta sẽ nên làm quyển sách gì ở những video tiếp theo nha. Nếu các bạn yêu thích kênh thì hãy nhanh tay đăng ký, like và share để ủng hộ kênh.